trỗi lên rồi cha cha cha. Nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời cùng trái chim tuyệt vời, tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chữ tình cha cha cha, dành cho lứa đôi mình cha cha cha. Bên giây phút tương phùng luôn mãi mãi khôn cùng, bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi, ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi. Hạnh phúc ấm áp trên miền, bình yên cho đôi uyên ương, tân lang và giai nhân ước mơ. Tình yêu đó bên đời như trong mơ, bài ca của chúng mình như câu thơ. Say sưa mối duyên đầu quên đi những cơn sầu, cầm tay ta hát câu yêu đời cha cha cha. Nhạc đã trỗi lên rồi cha cha cha, nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời cùng trái chim tuyệt vời, tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chữ tình cha cha cha, dành cho lứa đôi mình cha cha cha. Bên giây phút tương phùng luôn mãi mãi khôn cùng, bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi, ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi. Hạnh phúc ấm áp triền miên, bình yên cho đôi uyên ương, tân lang và gia nhân ước mơ. Tình yêu đó bên đời như trong mơ, bài ca của chúng mình như câu thơ. Say sưa mối duyên đầu quên đi những cơn sầu, cầm tay ta hát câu yêu đời cha cha cha. Ngày vui. Ô
sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy bùa. Đầy muôn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Em ơi, người tình tôi ơi. Em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi. Em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Con ni trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy bùa. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi. Em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Anh ơi, người tình tôi ơi. Em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Chuyện chúng mình cùng tính. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây.
và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Rồi cho đến hôm nay thì họ đã kết tóc xe duyên nên vợ nên chồng. Chúng ta cũng vừa thực hiện cuộc hành trình đi trong hơi thở của gió, đi trong vị ngọt của tình yêu, đi trong vị mặn nồng của cô dâu và chú rể hôm nay đây. Thì cho phép công thành xin được thay lời cho những người làm chương trình, thay lời cho đại gia tộc họ nhà trai cũng như thay lời cho cô dâu chú rể. Xin được cảm ơn sự có mặt của quý vị khách quý, ân nhân hai hồ, quý bạn bè thân hữu gần xa, đã không quản ngày đường xa xa xôi, quên cả trời nắng hay mưa, quên cả giấc ngủ trưa êm ả để đưa cô dâu và chú rể chúng ta trở về với một không gian lung linh huyền ảo, ánh sáng chào đầu. Vâng, kính chào quý vị và các bạn thân mến. Đúng là hướng về hạnh phúc trăm năm thì chim câu đã bắt nhịp cùng nhau, giữa bầu trời trắng thì lại chung câu hẹn hò, hẹn nhau chuyện nhỏ chuyện to, hẹn nhau nhiệm vụ trước sau cho vuông tròn, hẹn nhau ở tấm lòng son lúc mà chưa cưới khi còn ở xa, hẹn nhau lại chung cửa chung nhà thì hôm nay tin ấy hóa ra là vợ chồng. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy bồng bó hoa tươi thắm đứng dậy để ra mắt chào đón toàn thể quý ông trưởng.
đường xa gánh nặng anh từng qua cầu anh đợi bây giờ yêu nhau đẹp như cảnh trúc khóm dừa đẹp như đôi bạn sớm chưa chuyển trò dừa tím lại tỏ với hồng anh chồng em bổ thì thật là đẹp đôi chim ca tung cánh giữa trời báo tin vui đến mọi người gần xa hôm nay thì triệu hốn cùng hoa chúc cho đôi lứa một nhà từ đây và tôi xin tuyên bố buổi lễ thành hôn của hai bạn Phan Lợi và anh Thu xin phép được bắt đầu xin quý vị chúng ta một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, xin được cảm ơn những tình cảm thiết tha của quý vị. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, bằng một tục lệ địa phương thì miếng trầu là đầu câu chuyện bát nước chè xanh nàng nghĩa tình thông gia khen ai khéo bắt nhịp cầu và xe duyên hai bạn nghĩa tình trăm năm thì tình yêu của hai bạn Văn Lời và anh Thu chúng ta đây đẹp như gấm trong tranh, đẹp như vườn đào mùa xuân, đẹp như vườn sen mùa hạ. Để rồi có thể nói rằng tình yêu của hai bạn đẹp như ánh trăng rằm, đẹp như câu hò với rằm. Tiếng làng đồn xa để rồi tiếng hò đồn gần. Hôm nay đây thì hạnh phúc đã thực sự là đơm hoa kết trái. Và ngày 5 tháng 4 năm 2014 chính là ngày đẹp tháng lành, được sự nhất trí của chính quyền địa phương cũng như hai bạn hai gia đình. Để rồi miếng trầu gói gọn quả cao anh đón em về để chung nhau một nhà. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn thân mến, bằng những tình cảm thiết tha nhất thì người mẹ của chú rể, người bố của chú rể cũng như quý trong thân phủ mẫu của chú rể chú câu sẽ có một cây trầu để chính được chào đón quý quan bên hàng nhà gái cũng như chào đón toàn thể quê trường. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời đến từ phía họ nhà trai ông Nguyễn Văn Châu và bà Võ Thị Hoa, đến từ họ nhà gái là ông Từ Ánh Dũng và bà Phạm Thị Quý đứng bên sân khấu tình yêu, đứng cạnh bên người con dâu hiền và rể thảo của mình để thể hiện những tình yêu thương vô bờ bến của các bậc sinh thành dành cho các con không chỉ ngày hôm qua hôm nay và cả mãi mãi về sau. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời và tha thiết kính chúc quý vị và các bạn thân mến. Hà Tĩnh quê mình thì có núi Hồng sông La, núi Hồng ví công cha để rồi sông La ví nghĩa mẹ, các bậc sinh thành đã chịu một đời bão tố sinh con ra nuôi con khôn lớn để rồi mong muốn con được yên bề gia thất, và hôm nay thì đúng là đã là sự thật bởi vì hai con đã đón nhau về để xây dựng hạnh phúc trăm năm. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn thân mến, và cái tình cảm thiết tha nhất của đại gia tộc họ nhà trai xin được có cây trầu để chào đón quý quan bên hai họ, đặc biệt là quý quan bên họ nhà gái đến từ huyện Cư Rưng, tỉnh Đắk Lắk và quý bạn bè thân hữu gần xa. Và có cái trầu này để xin được chào đón các ông các cô, ô chú cầu gì, anh đầu chị cả và cầu ba cô bác cũng như quý quan bên họ nhà gái và quý quan bên họ nhà trai đã trở về đây để chúc mừng hạnh phúc cho hai con ông ngày đăng quang hạnh phúc trăm năm. Và đáng lẽ cái trầu cùng những miếng trầu này sẽ được đích thân quý song thân phụ mẫu của chú rể chú cô dâu cũng như hai người đẹp nhất trong ngày hôm nay đến từng bàn một, từng người một để thay lời tri ân cảm tạ đến sự có mặt của quý vị. Nhưng do điều kiện hôn trường chật trội và điều kiện thời gian không cho phép nên ban tổ chức chúng tôi xin được đặt cây trầu này lên bàn cô dâu và chú rể để lắp ở đây. Khi giá bà ra về thì từng người chúng ta sẽ ăn miếng trầu nồng cho đẹp môi chú rể và uống bát nước chè xanh cho nàng nghĩa tình cô dâu. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn thân mến, nước biển mênh mông thì không đông đầy tình mẹ và mây trời lồng lồng thì không phủ kín công cha, vì con ấy cha mẹ trong già và ơn sâu nghĩa nàng ấy như là biển đông. Một lần nữa quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn thật toàn cá để chúc mừng những tình cảm gia đình hai thông gia thắm thiết. Vâng, kính thưa quý vị, bằng những tình cảm thiết tha nhất thì bây giờ ngay sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tiến đến bàn thờ xung quanh và cùng tay chung tay rót nguyện cho đầy tháp diệu hạnh phúc của mình. Ngay sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tay chung tay rót đầy cho mình tháp diệu hạnh phúc để ghi nhớ ngày đăng quang không thể nào quên trong suốt cuộc đời. Và kính thưa quý vị, chúng ta đã trở về đây từ khắp mọi nẻo đường trên mảnh đất quê hương Hà Tĩnh thân thương. Ở phía trước khán phòng thì xin được trân trọng kính mời quý vị và các bạn chúng ta cứ việc nâng chén rượu nồng cho ấm môi chú rể và uống bát nước chè xanh để cho nàng nghĩa tình cô dâu. Còn đến này thì chúng tôi sẽ tiếp tục bắt nhịp cầu và xe duyên hai bàn đến từng câu từng lời. Và kính thưa quý vị, chúng ta hướng mắt về sân khấu tình yêu để chứng kiến giây phút hai bạn vòng tay với nhau và rót đầy cho mình thắp nhiều hạnh phúc. Một lần nữa xin được kính mời. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder how.
Kính thưa quý vị, rượu này thì không phải nếp cẩm nếp ba, mà rượu này thì xuất phát từ xứ sở hoa anh đào. Trải qua hàng ngàn hàng vạn dặm thì hôm nay đã về đến Việt Nam và đã có mặt trên đỗ bàn cưới của chú rể cô dâu. Lúc này thì tháp rượu hạnh phúc đã được cô dâu và chú rể chúng ta đắp đầy. Ngay sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy nâng lên những chén rượu hồng hạnh phúc để kính dâng lên những bậc sinh thành đã có công lao dân dục và sinh ra mình trong trong suốt cuộc đời. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy kính dâng lên những người bố, người mẹ, người đã thân sinh ra mình để tỏ lòng hiếu kính. Một lần nữa xin được kính mời. Vâng, rất tuyệt vời. Xin được trân trọng kính mời những tình cảm thiết tha của quý bậc thông gia đến từ hai cộng đồng, hai gia đình. Chúng ta cùng nâng lên ly rượu hạnh phúc để chúc mừng hạnh phúc cho hai con trong ngày đăng quang hạnh phúc trong năm. Một lần nữa xin được kính mời. Ngay sau đây xin được trân trọng kính mời quý cô dâu và chú rể chúng ta hãy nâng lên hai ly rượu hạnh phúc của mình.